Hoa hậu Ý Nhi gây lo ngại. Có đến 3 yếu tố khiến khán giả dành sự lo ngại cho hành trình thi Miss World 2025 của Hoa hậu Ý Nhi. Kế nhiệm Huỳnh Nguyễn Mai Phương, Hoa hậu Ý Nhi được bổ nhiệm trở thành đại diện Việt Nam chinh chiến Miss World 2025. Cuộc thi được dự kiến sẽ diễn ra vào thời điểm tháng 2 đến tháng 3 năm 2025, đồng nghĩa với việc Hoa hậu Ý Nhi chỉ còn khoảng 4 tháng chuẩn bị. Tuy nhiên, hành trình thi quốc tế của đương kim Miss World Việt Nam lại khiến công chúng chẳng mấy yên tâm và tăng thêm phần lo ngại. Nguyên nhân đầu tiên phải kể đến việc Hoa hậu Ý Nhi phải phân bổ thời gian cho việc học tại Úc. Trong gần 1 năm đặt chân đến xứ người đẹp Bình Định chỉ mới trở về quê nhà 2 lần. Lần đầu tiên chính là kỳ nghỉ hè vào đầu tháng 6. Khi ấy, Hoa hậu Ý Nhi ở lại Việt Nam trong khoảng nửa tháng. Lần thứ 2 rơi vào hôm ngày 26 tháng 9 nhân dịp kết thúc kỳ thi giữa kỳ. Hoa hậu Ý Nhi về Việt Nam trong khoảng thời gian ngắn chỉ hơn 1 tuần. Trong 2 lần trở về quê nhà, Hoa hậu Ý Nhi tham gia một số sự kiện giải trí. Phần lớn thời gian còn lại, nàng hậu thực hiện những công tác thiện nguyện, xây dựng dự án nhân ái để gửi đến Miss World 2025 đúng với thông báo từ trước. Hoa hậu Ý Nhi vẫn giữ kín, chưa công bố cụ thể về dự án này. Mặt khác, với khoảng thời gian khá ngắn, liên tục bị ngắt quãng. Điều được công chúng đặt ra chính là việc dự án nhân ái tại Miss World 2025 của Hoa hậu Ý Nhi có rơi vào tình trạng nhạt nhòa, chớp nhoáng và thiếu sức nặng. Bên cạnh đó, Hoa hậu Ý Nhi được công bố là đại diện Việt Nam chinh chiến Miss World 2025 từ giữa tháng 3 năm 2024. Tính đến nay đã được 6 tháng nhưng việc Hoa hậu Ý Nhi tập luyện, trau dồi thế nào vẫn còn là một dấu chấm hỏi lớn, chưa có lời giải đáp. Nếu Hoa hậu Ý Nhi vẫn mãi im lặng như thế, công chúng sẽ khó lòng đưa ra những lời đóng góp ý kiến để giúp cô hoàn thiện hơn. Đặc biệt, một vấn đề khác còn khiến công chúng lo ngại cho chặng hành trình Miss World 2025 của Hoa hậu Ý Nhi chính là ồn ào trong quá khứ của cô. Lượng anti-fan khủng lên đến hàng trăm nghìn người có khả năng trở thành nguồn cơn đảo xới lại chuyện cũ khiến Hoa hậu Ý Nhi mất điểm nặng nề trong mắt ban giám khảo. Không rõ việc Hoa hậu Ý Nhi đang chuẩn bị thế nào, nhưng công chúng vẫn mong ngóng nàng hậu hé lộ ít ỏi thông tin về quá trình này để là bước đặt cọc, tạo niềm tin cô chu toàn tuyệt đối cho chặng hành trình này.